The water now, Jakadi. Okay. Whoa! I see Jenu down there. Is it cold? No, don't wait me. Okay, I don't want to follow everywhere. Stop. Jenu down there, Jenu lại từ xe tòa đó là ở đây. Ta bê tòa đa để có ít ba. Don't know that. Nè Jenu down there, Jenu lại từ trên đó để bê tòa đa để có ít ba lò. Ủa ý kê ơi nè chạy chả lưu ly tòa lợi ly chi nu tòa Is it cold? lợi nu chi vụ ý là cho lên địa thế bê tòa đa đề qua kê này chỉ bỏ nó lợi lúa tư qua này bỏ này qua cho sắp bê mơ nên chơi lưu ly tòa lợi ly chi nu tòa lợi nu chi vụ quê lò trâu lên địa nu là bê tòa đa đề ở y ba mù nhớ y kê này chỉ bỏ là trên này bỏ y này còn cho thằng cú mơ nè chạy mấy khử dân đâu để tăng nghe khử dân nghe tăng dù nghe tăng dân nghe khử dân nghe tăng dù dân lò cho đã để bằng miếng còn đôi nè hai đà chỉ to trắng nghe bò luôn miếng nhung hồng da tòa rồi sống đơn tu ấy nè chỉ bỏ bê tòa cho này họ mê mong mê khử dân đâu để tăng ngày đâu dân ngày gia lì bơ lò cho đã tỏ ê bỏ to tu để lò mua lò ê nhù không gia một đô lò im la tỏ ê lần gò đâu y đà chỉ tao đang chỉ do sau phèn bù thì dù cái cú bỏ nhù không gia cú thùng muốn cho cỏ ê chỉ là chỉ sinh chỉ cho tôi trò một tôi dân chỉ là sinh là lọ lên nó chỉ đa ê bằng gò đó chỉ cho tôi dân tôi chùa ê ha một tôi sai ơi ôi tao